I'm the man, I'm the man, I'm the man, this is my world. Hey, you can tell everybody, hey, you can tell everybody, I'm the girl, I'm the girl, I'm the girl, this is my world. Okay, thanks. Here they teach me that which one they should choose, this car, conventional one, or the supermodel car. The supercar is of course so cute, so so impressive to me, and this one is really practical because you can carry all your family here with the horses. But this one you have only 2 seats and there's no entertainment facilities, so you could do much except for the speed. Of course, you need speed for the supercar, right? And wow, I was overwhelmed. I always love the white. And this one, or me, they teach me what should they choose. And of course, they have to choose. The rich choose both. I read in a book that, but in fact, I choose not both, but 1, 2, 3. And the White House by the beach in California or South France. Sorry, I go further. Okay, just live in my vision for the young guy. They help me to live in this kind of inspiration for the better life that I want. I feel more motivated and inspired whenever I see how hard they work to achieve anything. And about the price, this one and this one, you know, Nhettv was reported in a lot of news medias recently, and the cost they paid for this car actually around like $30,000, and for this amount you can buy this conventional car brand new with a lot of facility, entertainment, music inside. Though, what should I choose? What should I choose? It's hard to choose. I still want to both. But about the price, it's really like ridiculous to me. If with this amount you can create your dream car. I want this so bad. In California street, in LA, we need to bring it to California or buy a real one. The first is there in your vision, and the second one is in what you made by your diligent hands. And then, well, I just want to drive along the ocean coast in LA, in California, in US, in Australia, and everywhere around the world. Let's make our dream come true. That's insane. I just want to drive it everywhere. And think about it, 2 years later, let's try the best. In 6 months later, I can buy both. And sometimes I joke with my friend that, okay, I tease with only my friends, but I consider you as my close friend, and my face like that. Then I tease them like, okay, so one day I buy a villa, many villas, I buy supercars, and I buy a man for me. Sound wrong. Not a man, don't buy a man. But what you should do is find the right man for you. So actually material can bring me happiness, but the right person, the right supercar. I feel like in love with a supercar more than a man right now. I wish that I can find a soulmate, that I feel fulfilled, that okay, what I really want is you instead of anything in the world. I go further, I'm out of topic now, right? So just think about it. My dream car is white or little pink, because my name means pink in Vietnamese too as well. I want speed. I want speed, of course. It looks so nice. The sound is a little bit noisy to me, but men love it, so it's okay. But actually, to be honest,
sincerely, right now for my need, I still pick this one. Pick myself. Ghét luôn chị ạ. Wow, such a great feeling. Sitting on the wall, sitting on the supercar, and then this conventional car. I'm so excited. I feel like I can control everything. 2 cars and myself. There's a song in my mind. I have to sing with you. I'm the man, I'm the man, I'm the man. This is my world. How you can tell everybody. How you can tell everybody. I'm the girl, I'm the girl, I'm the girl. This is my world. Okay. Đây, mình có liên tưởng đến cái bài hát gì nhỉ? Không yêu đòi lại quà ấy nhỉ? Đây là phát đi. Không yêu đừng đòi lại xe đẹp. Không được quà. Anh không được quà. May mình có vỗ mình. Vừa nãy là mình vào một quả cảm hứng ném kính siêu kính của mình mà không ngờ là anh có thể đỡ được. Ném siêu kính. Truyền cảm hứng cho siêu kính. Thật là một ngày tuyệt vời. Mình cảm thấy tràn đầy cảm hứng các bạn ạ. Cảm ơn các bạn nhiều vì đã dõi theo chúng mình. Mình biết ơn rất là nhiều. Các bạn có suy nghĩ gì bình luận ở phía dưới nha. Nếu mà mình có trình bày có quá trớn thì mong các bạn hãy tha thứ cho mình. Nhưng mà mình thật sự rất là xúc động, rất là vui. Mỗi lần mình nhìn thấy chiếc xe xinh đẹp này. Từ xinh đẹp không phù hợp. Chiếc xe dũng mãnh này. Chiếc xe gia đình ấm cúng này. Thực ra đây là gia đình mình cũng dùng một chiếc xe như này, màu trắng như này, dòng này luôn. Nhưng mà của Moda rất là tiện dùng mà nó có cái mái ở trên. Mỗi lần mùa hè nóng là có thể mở ra được, nó đón gió ấy. Cái cửa sổ trời ấy. Còn cái dòng xe này thì khỏi phải bàn rồi. Nó là cái đam mê của mình. Mỗi lần mình nghĩ đến là mình sẽ nghĩ đến mình lái xe dọc đường Ocean Coast ở Úc, hoặc là Ocean Coast ở LA, Los Angeles, California. Bước trong thế giới giàu sang và mua sắm những túi hàng hiệu. Cái rẻ nhất là phải hơn 1.000 đô, 30 triệu các bạn ạ. Mình cảm thấy rằng đấy là cuộc sống mơ ước của mình. Và những chàng trai trẻ này đã truyền cảm hứng, đã làm cho mình chạm đến giấc mơ đấy thật là gần. Mình đã đi hơn 13 quốc gia, đã đi đến những cửa hàng, đã thèm khát những thứ mà nó không thuộc về thế giới của mình. Nhưng mình cảm thấy rằng đúng là đây, những giấc mơ đã được thực hiện ở những đôi bàn tay chăm chỉ. Và một ngày nào đó những chàng trai này, những người như chúng mình, những người mà như các bạn đang đam mê theo dõi này, chúng ta đều có ước mơ và chúng ta đều có thể làm được bằng sự chăm chỉ và nỗ lực. Tính xe máy nữa là Con mấy cứ tận con cho ta nhá. Đó, hello mọi người nhá, mọi người chia sẻ mình đi, 700 bạn đang xem livestream của mình rồi. Mình xin đặt vô cho anh em xem đây này. Anh bật nhà đây rồi. Gắn lên, gắn lên, gắn lên. wow, look at that. There are many people and they want to record the moment with the car. So fun, even at the lunchtime, noon, it's noon, 12. Actually 1 or 3 p.m. already. But many people, they stop by and they look at and they want to see what happened. And this car was paid by many people. I mean, like many people, they want to purchase this car with the cost like 1 billion or 2 billion Vietnamese dollars. It's about like 60,000 dollars. But many people commented that it's not worth it for their effort, their dream, and their hard work, days and nights, 1 year. Thao thì anh em biết rồi đó, mỗi xe thể thao thì nó sẽ gọi là hạn chế những cái tính năng như là giải trí rất nhiều, bởi vì nó quan trọng cái tốc độ và cái hình dáng đẹp anh em ạ. Đó nên là cái Bugatti Chiron này với sao chúng ta sẽ có một cái ngoại hình của Bugatti Chiron và một cái khối động cơ của Toyota anh em nhé. Toyota thì anh em biết như thế nào rồi, là động cơ nó gọi là Kia. Cái gì nhỉ? Anh nhỉ? Cái này là hãng Kia chứ? Không phải, của Toyota nó là cái nó là cái
còn được của Toyota được. Đấy. Một viên đầy Gran, Gran có gì? Đánh luận nhiều. 네, 여보세요. 안녕하세요. 저는 홍미입니다. 만나서 반갑습니다. 한국어 사람 안안입니다. 저는 베트남입니다. Surprise. Nhìn đội hình đẹp thế không biết. Hai siêu mẫu trắng. Ba siêu mẫu luôn, tính cả chị à? Lên nữa đi, lùi thẳng nó đẹp. Về nhá, lấy sang ăn. Cái thằng mồi. Cái mồi luôn. Con này thiếu cái áp quy á. Cái mồi sang. Thăng nha. Rồi để như đấy. Trắng đẹp không chị? Ôi ưng luôn em ơi, chị thích nhất màu xe này luôn. Trong các loại xe như xe nhà chị cũng màu trắng luôn. Xe gì cũng màu trắng, trừ xe máy. Thank you so much for supporting me, for subscribing, for commenting, and please commenting below whatever you think. I highly respect that, and forgive me if I say something maybe make you mad or make you think like, hey, this girl, hey, this lady, is it wrong with her? Why is thinking about something like out of topic sometimes? Thank you so much, guys. See you in the next episode.